Ruộng lúa của anh Trần Văn Tịnh tại phường Thành Vinh, tỉnh Nghệ An bị ngộ độc hữu cơ dẫn đến nghẹt rễ vàng lá. Ngày 12 tháng 8 năm 2025, anh Tịnh đã tới cửa hàng vật tư nông nghiệp Hưng Nông. Sau khi nắm bắt được tình hình, Hưng Nông đã có mặt tại ruộng lúa. Kiểm tra sơ bộ ruộng lúa của anh Tịnh với diện tích 1,5 sào bị ngộ độc hữu cơ rất nặng. Đa phần cây lúa đã vàng hết lá, ảnh hưởng đến tốc độ sinh trưởng của cây. Giải pháp khắc phục: bón 25 kg phân bón hữu cơ Gerzimer dạng, viên nén 35%, cộng với 1 kg canxi nitrat, phối trộn lại và rải đều quanh ruộng lúa. Ngày 20 tháng 8 năm 2025, Hưng Nông đã quay lại thăm ruộng lúa của anh Tịnh. Kết quả như thế nào? Mời các bạn theo dõi hết video này nhé!